Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Khi bắt đầu làm việc với Java, cái khái niệm đầu tiên mà các bạn cần phải biết là về class. Thì trong Java, một cái class nó là một cái bảng thiết kế hoặc là một cái template, nó được sử dụng để tạo các đối tượng. Một cái class trong Java nó sẽ được định nghĩa bởi từ khóa class và nó bao gồm những cái thành phần chính như sau. Đầu tiên là câu lệnh package để khai báo nơi mà class của chúng ta sẽ được lưu trữ trong toàn bộ dự án. Câu lệnh import thì dùng để import những cái class khác được sử dụng trong class của chúng ta. Các comments khai báo và định nghĩa cái class, các cái biến, các phương thức, các cái constructor khai báo cái annotation. Bên trong một cái class thì chúng ta cũng có thể định nghĩa các cái static block hoặc là các cái inner class. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi chi tiết những cái thành phần này các bạn nhé. Thì khi mà các bạn tạo mới một cái Java class, điều đầu tiên mà các bạn cần phải định nghĩa đó là cái package mà class của các bạn sẽ thuộc về. Mỗi cái class trong Java đều phải nằm trong một cái package nào đó. Các bạn có thể đặt tên cho cái package giống như mình đặt tên như này. Hoặc nếu mà các bạn không định nghĩa cái thông tin package thì cái class của chúng ta nó sẽ nằm trong một cái gọi là default package. Để khai báo một package cho một cái class thì các bạn sử dụng cái từ khóa là package và tiếp theo nó là tên của cái package. Tên của cái package này nó sẽ tương ứng với cái đường dẫn tới cái thư mục đang chứa cái tập tin Java của các bạn. Cái câu lệnh package này nó không thể nằm bên trong hay là nằm sau phần định nghĩa của class, nó phải nằm ở trên đầu. Nếu các bạn đặt nó bên trong hoặc là nằm sau phần định nghĩa của class thì đoạn code của cái class này nó sẽ bị lỗi compile. Ví dụ như bạn để ở đây thì các bạn sẽ thấy idea nó báo lỗi. Và nếu các bạn để ở đây thì idea nó cũng sẽ báo lỗi. Trong một cái class thì chúng ta không thể khai báo quá một lần cái câu lệnh package, bạn cũng không thể khai báo như này. Ta chỉ cần khai báo duy nhất một cái dòng cho cái package này thôi. Tiếp theo về cái câu lệnh import thì câu lệnh import dùng để khai báo những cái class sẽ sử dụng trong cái class của chúng ta. Nếu những cái class mà chúng ta sử dụng nằm cùng package với class của chúng ta thì các bạn không cần phải khai báo câu lệnh import cho những cái class này. Ví dụ như ở đây mình có một cái class nằm trong cùng package với class hello world, ví dụ như student đi. Mình có thể import cái class student như này, hoặc là mình không cần phải khai báo cái câu lệnh import cho class student bởi vì class student nó đang nằm trong cùng package với class hello world. Các bạn có thể sử dụng nó như sau. Bởi vì cái class student và class hello world nằm trong cùng một package nên các bạn không cần phải import cái class student này. Nhưng nếu mình mua cái class student qua một cái package là com.hướng dẫn java.java.order thì bắt buộc các bạn phải khai báo cái package của class student trong cái class hello world để mà có thể sử dụng class này. Cái câu lệnh import đó phải nằm sau cái câu lệnh package các bạn nhé. Nếu các bạn để cái câu lệnh import trước cái package thì idea nó sẽ báo lỗi. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về các cái comments. Thì Java cho phép chúng ta sử dụng các cái comment trong code. Các cái comment này nó có thể xuất hiện bất kỳ đâu trong code Java, trước hoặc là sau cái câu lệnh package, trước hoặc là sau cái câu lệnh import, trước và sau định nghĩa của cái class, và cả trước và sau định nghĩa của phương thức nữa. Có hai cách chúng ta có thể thêm các comment vào code Java, đó là chúng ta có thể sử dụng comment nhiều dòng. Ví dụ như nó sẽ bắt đầu với dấu gạch chéo sao và kết thúc với dấu gạch chéo dấu sao gạch chéo. Thì tất cả những cái nội dung giữa hai cái cặp
ký tự này đều được xem là những cái comment. Cách thứ hai là chúng ta có thể sử dụng comment ở cuối dòng. Với cách này thì chúng ta sẽ sử dụng hai dấu gạch chéo. Tất cả những cái ký tự phía sau cái dòng này sẽ được xem là comments. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về cách chúng ta khai báo và định nghĩa các cái class. Thì như các bạn thấy ở đây, một cái class được khai báo thì phải có sử dụng cái từ khóa là class, kèm theo đó là tên của cái class và hai dấu ngoặc nhọn mở và đóng. Ngoài ra thì để khai báo một cái class, chúng ta còn có thể thêm các thành phần khác, ví dụ như là access modifier nè, public hay là private hay là protected hay là default. Tiếp theo thì các bạn cũng có thể thêm một số cái non access modifier, ví dụ như là từ khóa final nè. Nếu mà class của các bạn extend từ một cái class khác thì các bạn có thể sử dụng cái từ khóa extend và định nghĩa cái tên của cái class cha mà class của bạn đang extend. Nếu mà cái class của bạn đang hiện thực một hoặc nhiều cái interface thì các bạn cũng có thể sử dụng implement để implement cái interface đó. Ví dụ mình đang khai báo để implement cái interface là Renable của Java. Đó. Và cuối cùng là cái phần thân của class. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về các cái biến và các cái method trong một cái class của Java. Thì một cái class nó sẽ định nghĩa các cái thuộc tính và hành vi của một cái đối tượng nào đó. Trong một cái class thì các cái biến, ví dụ như mình định nghĩa một cái biến là rabbit string message, thì các cái biến nó sẽ thể hiện thuộc tính của đối tượng và các cái phương thức nó sẽ thể hiện hành vi của cái đối tượng đó. Ví dụ như class mình đang định nghĩa một cái thuộc tính là message và các cái phương thức main để chạy cái ứng dụng, và còn phương thức run thì nó implement cái interface runnable. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về các cái constructor. Thì mỗi đối tượng trong Java đều có ít nhất một cái constructor, bởi vì nếu không có constructor thì chúng ta sẽ không thể tạo được đối tượng của Java. Mặc định mà nếu các bạn không khai báo một cái constructor nào cho class mình thì chỉ có một cái default constructor. Ví dụ ở đây sẽ là default constructor, nó sẽ là một cái constructor không có thêm số. Ngoài ra thì các bạn còn có thể định nghĩa một cái constructor có thêm số như này. Các bạn có thể định nghĩa nhiều cái constructor khác nhau trong một cái class, nhưng bắt buộc phải khác thêm số các bạn nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về annotation. Thì annotation trong Java nó đóng vai trò là một cái metadata, cung cấp thông tin về code của chúng ta cho compiler, cho các cái thư viện hoặc là framework. Chúng ta sẽ khai báo cái annotation với cái ký tự là a cộng. Đây là những cái annotation mặc định mà Java nó hỗ trợ. Ví dụ như đây mình khai báo cái annotation là duplicate như này. Này là chúng ta đang khai báo annotation ở class level. Các bạn cũng có thể khai báo annotation trong phương thức. Ví dụ như bạn thấy ở đây nó có một cái annotation là override, nó được khai báo cùng với phương thức là run để chỉ định là cái phương thức này đang implement object method trong cái interface là runnable. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về static block. Thì trong một cái class các bạn cũng có thể định nghĩa một cái static block code sử dụng cái từ khóa static như sau. Cái đoạn code trong cái static block này nó sẽ được chạy một lần khi mà cái class của chúng ta được log vào JVM các bạn nhé. Cuối cùng chúng ta sẽ nói về các cái inner class được định nghĩa trong một cái class Java. Thì bên trong cái class này các bạn cũng có thể định nghĩa một hoặc là nhiều các cái class khác. Ví dụ như mình định nghĩa một cái class là school đi. Với cái thuộc tính là name. Đó.
Như các bạn thấy, chúng ta có thể định nghĩa một cái class ở bên trong cái class chính của chúng ta. Như vậy là trong cái video này mình đã giới thiệu với các bạn một số cái thành phần chính trong một cái class của Java. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.